Thực sự khi mới đầu đi xuất khẩu lao động Nhật Bản thì đa số các công ty đều thông báo cho mình là chỉ nói là ngành nghề mình sẽ làm cái gì thôi, cái thực chất người ta không giải thích cho mình rõ ràng về là công việc cụ thể. Cái công việc cụ thể mình sẽ làm bên Nhật là như thế nào. Chính vì thế mà một số bạn khi sang Nhật rồi bước vào nhà xưởng và mới ngỡ ngàng ra là ôi công việc như thế này tại sao lại bắt tôi làm cái nọ cái kia. Xin chào tất cả mọi người đến với Huy Trường GP Vlog. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ và tràn đầy năng lượng. Như các bạn đã biết thì Nhật Bản là một cái môi trường lao động làm việc đang rất là hot, thu hút đông đảo các lao động Việt tham gia, bởi vì cái môi trường lao động ở đây rất là chuyên nghiệp, thu nhập thì hấp dẫn và nhiều cái chế độ đãi ngộ tốt. Tuy nhiên thì do cái khác biệt về văn hóa, về tính cách con người, về môi trường lao động, ngôn ngữ mà hiện tại các thực tập sinh Việt Nam đang gặp rất nhiều khó khăn để làm quen với cái cuộc sống tại Nhật Bản. Ở cái video lần trước thì mình có hứa là sẽ làm cái video cụ thể về những khó khăn của thực tập sinh Việt Nam tại Nhật Bản. Vậy thì hôm nay các bạn hãy chú ý đón xem nhé. Cái khó khăn đầu tiên mà khi đi xuất khẩu lao động Nhật Bản mình muốn nói tới đó là không tự chủ được vấn đề thời gian. Bởi vì sao? Bởi vì trước khi lên ý tưởng đi Nhật thì bạn đã dự định là trong khoảng thời gian này bạn sẽ sang Nhật. Tuy nhiên là khi mà bạn đăng ký cái đơn công ty này, xong rồi đăng ký đơn hàng này, lên thi tuyển này, nhưng mà chưa chắc bạn đã đỗ. Có khi bạn phải thi đi thi lại rất là nhiều lần, mà mỗi lần phải cách nhau rất nhiều thời gian. Chính vì vậy mà cái thời gian chờ đợi bạn rất là lâu. Trong khi đó này, nếu mà đỗ rồi thì các bạn lên nhập học tối thiểu phải 4 đến 6 tháng này. Mà trong thời gian đó bạn đợi tư cách bên Nhật Bản người ta ký cho mình ấy, nhiều trường hợp là khi học 4 đến 6 tháng xong rồi mà người ta vẫn chưa ký cho mình tư cách thì lại vẫn phải chờ đợi ấy. Nên rất là mất thời gian mà không tự chủ được. Cái khó khăn thứ hai mình muốn nói tới ở đây là khi các bạn bắt đầu bước chân sang đến Nhật Bản, đó chính là bất đồng về ngôn ngữ. Mặc dù các bạn đã được học một khóa tiếng Nhật từ 4 đến 6 tháng ở trung tâm, tuy nhiên với cái thời gian như vậy thì các bạn nghe cũng đã rất là khó hiểu rồi, chưa nói đến các bạn nói được. Cái khó khăn thứ ba mình muốn nói tới đây đó là bất đồng về văn hóa. Trong văn hóa lao động của Nhật Bản thì người ta lao động rất là chỉn chu và chuyên nghiệp, không có chuyện là đi trễ giờ này, hoặc là vừa làm vừa chơi như ở Việt Nam mình ấy. Trong khi đó các bạn Việt Nam mới qua thì chưa làm quen được cái môi trường lao động đó nên cũng có nhiều bỡ ngỡ và rất là khó khăn. Trong khi mà rào cản về ngôn ngữ mà các bạn vẫn chưa thể vượt qua được thì song song với đó đó là bất đồng về văn hóa. Người Nhật thì có cái lối sống vô cùng khép kín, không ồn ào, yêu thích sự yên tĩnh, mà trong khi đó người Việt mình lại yêu thích sự ồn ào, thích tụ tập đông người, thích nói to, thích làm ồn và đặc biệt là không có văn hóa xếp hạng. Chính vì vậy mà sang Nhật Bản nhiều bạn sẽ gặp rất nhiều khó khăn quen. Cái khó khăn tiếp theo đó chính là môi trường lao động. Do cái lao động ở Việt Nam mình quen với cái tính thoải mái rồi, nhưng mà khi mà sang lao động tại Nhật Bản thì phải làm quen với cái môi trường lao động vô cùng nghiêm túc, chấp hành nội quy một cách chính xác. Chính vì vậy mà rất nhiều người gặp thời gian đầu sẽ rất là khó khăn và có những áp lực riêng. Tiếp theo là vấn đề về đồ ăn này. Mỗi nước có cái khẩu vị khác nhau này. Ví dụ như ở Việt Nam mình có cái truyền thống là ăn chín uống sôi, đúng không? Nhưng mà bên Nhật Bản người ta lại có cái văn hóa ẩm thực rất là khác. Đó là người ta rất thích ăn cái đồ tươi sống như sushi hay sashimi, là đồ ăn cá hay là thịt vẫn còn tươi sống. Thời tiết ở Nhật Bản cũng có 4 mùa xuân hạ thu đông như ở Việt Nam. Tuy nhiên là thời tiết ở đây sẽ rất là rõ ràng. Như một số bạn sống ở miền Bắc như mình thì có thể cảm nhận được mùa đông là có chút lạnh. Nhưng mà mùa đông ở Nhật Bản thì các bạn biết là rất là lạnh, có tuyết, lạnh, nếu ra ngoài đường thì lại muốn chết luôn. Còn mùa hè thì thực sự là rất là nóng, xấp xỉ 40 độ và thậm chí còn nóng dài hơn cả Việt Nam luôn. Mặc dù cái mức lương ở Nhật so với Việt Nam tương đối là cao, tuy nhiên cái sinh hoạt phí mà các bạn bỏ ra cũng không phải là thấp. Chính vì vậy mà bọn mình phải thắt lưng buộc bụng thì mới tiết kiệm được nhiều tiền để gửi về Việt Nam.
Môi trường làm việc hoàn toàn xa lạ cũng là cái áp lực rất lớn cho các thực tập sinh, đặc biệt là vấn đề về thăm khám về thuốc thang khi ốm đau này, hoặc là cảm thấy tủi thân khi không có ai thân quen ở bên cạnh. Đặc biệt đó là một số các bạn có thể sang đây sẽ gặp được rất nhiều công việc rất là tốt và rất là có thể nói là nhàn, nhưng mà có một số bạn sẽ sang đây sẽ gặp cái công việc rất là vất vả, rất là khó khăn mà lương lại thấp, mà các bạn thực sự là nhiều khi không biết tâm sự với ai này, đã chót sang đây rồi này, mất rất là nhiều tiền rồi, bây giờ không làm thì không được này. Những cái trường hợp đấy rất là thực sự khi mới đầu đi xuất khẩu lao động Nhật Bản thì đa số các công ty đều thông báo cho mình là chỉ nói là ngành nghề mình sẽ làm cái gì thôi, cái thực chất người ta không giải thích cho mình rõ ràng về là công việc cụ thể, cái công việc cụ thể mình sẽ làm bên Nhật là như thế nào. Chính vì thế mà một số bạn khi sang Nhật rồi bước vào nhà xưởng và mới ngỡ ngàng ra là ôi công việc như thế này tại sao lại bắt tôi làm cái nọ cái kia. Thực ra thì một số bạn này sẽ gặp được công việc rất là tốt, lương cao này, nhàn, nhưng mà một số cái trường hợp khác thì mình thấy là công việc quá là vất vả, các bạn không thể là cố gắng được hơn nữa này. Chính vì vậy mà đi xuất khẩu lao động Nhật Bản có sự rủi ro của nó. Chính vì vậy khi các bạn đi xuất khẩu lao động là các bạn đang có một sự đánh cược nhất định. Vừa rồi chính là những cái khó khăn mà các thực tập sinh Việt Nam tại Nhật Bản hay gặp phải mà mình muốn chia sẻ với các bạn. Nếu các bạn thấy hay, hãy đăng ký kênh ủng hộ cho mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào các video tiếp theo.